nãy giờ dính hai con rồi đó. Dính con thêm cá lóc nữa nè. Ừ, con cá lóc nữa hả? Ừ, ôm cá lóc chắc bị ký mấy á. Ủa, câu chìm mà cá lóc cũng ăn nữa hả? Thì cô đi muốn ăn đúng. Mấy con này ngon quá. Lạc lúc lạc vậy. Đâu đem vào đây coi thử đi. Ngoan, cá chép hết sức đã. Câu nhau à. Chù, cá lóc. Ngoan, cá chép ký mấy á hả? Ký hơn à. Ba con này luôn á hả? Ba con luôn. Ủa hả? Con này con cá chép luôn hả? Chép luôn. Hả? Hai cá chép con cá ấy luôn. Đùa hả? Này nghe mày vô mánh rồi. Trúng mùa rồi. Cái gì con gì bự vậy? Ôi đụng quá. Cá chép. Trời quá, bự vậy. Xuồng bảy vẫy luôn kìa em. Nó tội dữ trời, nó móc tùm lum luôn. Má, vừa mới tới.